cách xin visa Việt Nam cho người Hàn Quốc. Bạn có đồng nghiệp, bạn bè hay là người thân muốn đến Việt Nam nhưng mà đang thắc mắc không biết về quy trình và thủ tục nộp e-visa điện tử hay là quy trình về chính sách miễn thị thực. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn chi tiết cách xin visa Việt Nam cho người Hàn Quốc, cập nhật các chính sách nhập cảnh mới nhất của năm 2025 và nhiều thông tin quan trọng khác. Hãy xem đến cuối video để không bỏ lỡ thông tin nào quan trọng nhé. Xin chào mọi người, mình là Ngân, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Tân Quang Lan Travel. Việt Nam ngày càng mở cửa với khách quốc tế, đặc biệt đó là công dân Hàn Quốc. Vậy thì theo thống kê của năm 2024, thì khách từ Hàn Quốc chiếm gần 60% số khách quốc tế du lịch đến Việt Nam. Vậy thì người Hàn Quốc đến Việt Nam có cần xin visa không? Người Hàn Quốc có cần visa để vào Việt Nam không? Đầu tiên thì mình sẽ giải đáp câu hỏi này rất nhiều người thắc mắc là người Hàn Quốc khi đến Việt Nam thì có cần xin visa không? Thì câu trả lời là sẽ là vừa có vừa không, tùy tình huống nha. Tin vui đó là người Hàn Quốc được phép nhập cảnh vào Việt Nam được miễn visa, thời hạn lên đến 45 ngày. Đây là thông tin mới và được áp dụng từ ngày 15 tháng 3 năm 2025 cho đến ngày 14 tháng 3 năm 2028. Chính sách này giúp người Hàn Quốc có thể ở lại Việt Nam lâu hơn mà không cần làm thủ tục xin visa, miễn là họ xuất cảnh đúng thời hạn. Lưu ý đó là chính sách này cho phép nhập cảnh qua đường hàng không, đường bộ và đường biển. Lưu ý thứ hai, đó là sau khi xuất cảnh ra khỏi Việt Nam thì người nước ngoài được miễn thị thực có thể quay lại Việt Nam liền mà không cần đợi cách 30 ngày như trước đây nữa. Nghĩa là nếu bạn là người Hàn Quốc có hộ chiếu phổ thông hợp lệ và có thời hạn ít nhất là 6 tháng thì bạn sẽ được phép nhập cảnh vào Việt Nam với miễn thị thực 45 ngày mà không cần phải xin visa gì cả. Nhưng mà nếu bạn định ở lại Việt Nam trong khoảng thời gian lâu dài, ví dụ như là học tập, thăm thân hay là thậm chí là định cư thì bạn cần phải xin visa đấy nhé. Chính sách miễn thị thực này chỉ áp dụng đối với những trường hợp du lịch hay là công tác ngắn hạn thôi. Vậy nên bạn cần xác định mục đích của chuyến đi để xem thử là mình có cần phải xin visa hay không nha. Phần 2. Các loại visa Việt Nam cho người Hàn Quốc. Nếu bạn có ý định ở lại Việt Nam hơn 45 ngày thì bước tiếp theo đó là bước chọn loại visa phù hợp với mục đích nhập cảnh. Thì có rất nhiều loại visa khác nhau, tùy vào từng mục đích nhập cảnh mà mình sẽ lựa chọn visa phù hợp. Mình sẽ liệt kê vài loại visa mà người Hàn Quốc hay xin nha. 1. Visa du lịch, đây là loại phổ biến nhất. Nếu bạn sang Việt Nam để khám phá văn hóa, ẩm thực, cảnh đẹp thì visa du lịch là lựa chọn số 1. Thời hạn thường là từ 15 cho đến 30 ngày và được phép nhập cảnh một lần. Thứ hai đó là visa thăm thân, dành cho các bạn Hàn Quốc có người thân ở Việt Nam như bố mẹ hoặc là vợ chồng. Loại này có thể kéo dài đến 1 năm và nếu cần ở lâu hơn bạn có thể gia hạn thêm. Thứ ba đó là visa lao động. Nếu bạn sang Việt Nam làm việc cho công ty hoặc một dự án nào đó thì cần xin visa làm việc. Loại này yêu cầu thêm giấy phép lao động nữa nên thủ tục sẽ phức tạp hơn một chút. 4. Visa điện tử e-visa. Đây là loại visa tiện lợi và nhanh chóng nhất. Với e-visa, bạn có thể xin online, thời hạn tối đa là 3 tháng nhập cảnh một lần hoặc nhiều lần. Người Hàn Quốc rất hay chọn loại visa này vì nhanh gọn. Mình sẽ nói chi tiết thông báo mới và cách xin e-visa ở phần sau nha. Ngoài ra còn có visa đầu tư và học tập. Nếu chuyên gia là người Hàn Quốc muốn sang Việt Nam để đầu tư thì hãy xem video clip này nhé. Mỗi loại visa thì sẽ có một thời hạn và yêu cầu khác nhau, thì bạn phải cần xác định mục đích nhập cảnh để lựa chọn loại visa phù hợp nhé. Hướng dẫn xin visa Việt Nam chi tiết. Bây giờ vào phần chính đây thì làm sao để xin visa Việt Nam cho người Hàn Quốc? Mình sẽ chia làm 2 cách phổ biến nhất. Cách 1, xin thị thực điện tử Việt Nam, e-visa. Đây là cách mình muốn đề xuất cho các bạn nhất bởi vì là tính chất nhanh, gọn và lẹ. Từ năm 2023 thì Việt Nam đã nâng cấp hệ thống e-visa điện tử. Giờ đây, người Hàn Quốc có thể xin visa điện tử online mà không cần phải đến đại sứ quán nữa. Và từ ngày 11 tháng 11 năm 2024 thì Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã cho ra mắt cổng thị thực điện tử mới với địa chỉ hoặc để thay thế cho trang web trước đây. Trang web mới được nâng cấp này thì được cải tiến hơn rất nhiều và giúp quá trình xin e-visa diễn ra suôn sẻ. Và có thêm phần giải đáp các thắc mắc bằng song ngữ Anh Việt. Các bước xin cấp e-visa như sau.
Bước 1. Truy cập trang web eVisa chính thức. Các bạn vào trang evisa.gov.vn. Nhớ kiểm tra kỹ đường dẫn để tránh trang giả mạo nha. Bước 2. Điền thông tin. Bạn cần điền thông tin đầy đủ: họ tên, ngày sinh, số hộ chiếu, ngày dự kiến nhập cảnh, cửa khẩu nhập cảnh, ví dụ như Nội Bài hoặc Tân Sơn Nhất. Ngoài ra cần tải ảnh chân dung và ảnh trang hộ chiếu theo yêu cầu. Bước 3. Thanh toán phí. Phí eVisa hiện là 25 đô cho loại nhập cảnh một lần và 50 đô cho loại nhiều lần nhập cảnh. Bạn có thể thanh toán bằng thẻ quốc tế như Visa hoặc Mastercard. Bước 4. Nhận eVisa. Sau khoảng từ 3 cho đến 5 ngày làm việc, bạn sẽ nhận được eVisa qua email. In bản này ra mang theo khi nhập cảnh là xong. eVisa hiện tại thì thời gian tối đa được cấp là 90 ngày thì rất phù hợp cho những chuyến đi dài hơi. Nhưng lưu ý, eVisa chỉ cho phép người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam theo 42 cửa khẩu quốc tế được chỉ định. Ví dụ như sân bay, cảng biển lớn. Danh sách cửa khẩu được chỉ định cụ thể các bạn có thể xem tại trang web eVisa luôn nha. Cách 2. Xin công văn nhập cảnh. Và nếu bạn dự định nhập cảnh Việt Nam hơn 90 ngày và mục đích nhập cảnh của bạn không phải là eVisa, vậy thì bạn có thể xin công văn nhập cảnh. Để xin công văn nhập cảnh thì bạn cần cá nhân hoặc tổ chức ở Việt Nam làm thủ tục bảo lãnh. Thì sau khi công văn được chấp thuận, bạn sẽ có thể nhập cảnh và nhận dán visa tại cửa khẩu sân bay hoặc lãnh sự quán Việt Nam ở nước ngoài. Loại visa này thì phù hợp với nhiều mục đích từ du lịch, công tác cho đến thăm thân. Điểm mạnh của công văn nhập cảnh đó là thời gian lưu trú dài hơn và linh hoạt hơn eVisa. Bạn có thể tìm hiểu thêm về hồ sơ và thủ tục xin công văn nhập cảnh cho người nước ngoài tại video này nhé. Lưu ý quan trọng khi xin visa và nhập cảnh. Trước khi kết thúc thì mình muốn liệt kê một số lưu ý để cho các bạn có thể xin visa và nhập cảnh một cách suôn sẻ hơn nhé. Điền thông tin chính xác, đặc biệt là đối với eVisa. Nếu bạn nhập sai một chữ thì có nghĩa là phải làm lại từ đầu đó. Nên xin eVisa ít nhất trước 5 ngày làm việc để tránh trường hợp trễ kế hoạch do thời gian xử lý eVisa kéo dài. Kiểm tra hộ chiếu. Quy định hộ chiếu người nước ngoài còn ít nhất 1 tháng. Vậy thì trong trường hợp này, bạn phải cần kiểm tra lại kỹ về thời hạn của hộ chiếu để tránh những khó khăn khi nhập cảnh. Mang theo giấy tờ. Khi nhập cảnh thì người nước ngoài cần phải mang theo giấy tờ, ví dụ như là bản in của eVisa hoặc là bản in của công văn nhập cảnh, vé khứ hồi để hải quan có thể kiểm tra bất ngờ. Kiểm tra thời hạn miễn visa. Nếu người Hàn Quốc muốn nhập cảnh vào Việt Nam bằng miễn thị thực 45 ngày thì phải cần lưu ý kiểm tra kỹ thời hạn thông tin hộ chiếu phải còn trên 6 tháng và phải đảm bảo rằng không vi phạm quy định về xuất nhập cảnh trước đó. Không thể gia hạn visa du lịch trong nước. Nếu bạn nhập cảnh bằng miễn thị thực 45 ngày hoặc là eVisa thì hiện tại không thể làm thủ tục gia hạn, bắt buộc bạn phải xuất cảnh sang một nước khác và làm visa mới để quay trở lại. Bạn có thể tham khảo diện visa run, tức là khi ở hết 45 ngày, bạn có thể xuất cảnh sang một nước gần hơn, ví dụ như Thái Lan hoặc là Campuchia, sau đó quay trở lại để reset lại miễn thị thực 45 ngày. Bạn có thể tìm hiểu thêm về gia hạn các loại visa qua video này nhé. Vậy là mình vừa chia sẻ xong cách xin visa Việt Nam cho người Hàn Quốc rồi. Hy vọng là video này sẽ hữu ích tới các bạn và các bạn sẵn sàng lên kế hoạch để có thể khám phá du lịch Việt Nam ngay hôm nay. Nếu bạn còn những thắc mắc gì thì hãy để lại những câu hỏi ở phần bình luận bên dưới. Mình sẽ trả lời sớm nhất có thể. Đừng quên nhấn like và subscribe và chia sẻ video này đến những người bạn Hàn Quốc của bạn nhé. Chúc các bạn có một chuyến đi đến Việt Nam thật vui và đáng nhớ. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. Kamsahamnida.